Giết rồi. Giết rồi, giết ông quả rồi. Có ai đánh rồi cũng phạt. Trước ổ 5 phân nó dễ. Thôi, cái giá có cái trước ổ 5 phân nó dễ không? Hôm qua mà đưa cho anh rồi này. Đưa cho anh. Đưa cho mọi người đấy, anh hỏi 5 phân. Hello ơi. Cái trước ổ 5 phân nhất dễ như thế à?
cháu lên bên bán. Lấy đi. Này đấy. Hả? Vô tư. Vô tư. Vô tư lấy đi. Ui giời, cấm làm gì đâu. Đấy là chỉ lấy.